Ayo, xin chào các thượng đế. Hôm nay Xuân Đề Tò muốn giới thiệu đến các thượng đế cối xay kim cương XS197. Kim loại rắn chắc, không rỉ, bền bỉ theo thời gian. Với kích thước nhỏ gọn 55mm, nắp có 500 hít, khó bị bung ra. Răng khuyết kim cương, xay cực nhuyễn, có 3 tầng, 4 lớp tiện dụng, nhiều màu sắc sang trọng cho homie lựa chọn. Với XS197 mang đến độ bền vượt trội, không lo ăn mòn hay xuống cấp theo thời gian, dễ dàng nắm gọn trong lòng bàn tay hoặc túi xách, giúp bạn mang theo mọi lúc mọi nơi. Phần nắp được trang bị 500 hít mạnh, giúp cối xay luôn kín khít, không lo bị bung ra ngay cả khi di chuyển hoặc sử dụng thường xuyên. Răng khuyết kim cương đảm bảo quá trình xay luôn mượt mà, không bị kẹt, mang lại trải nghiệm sử dụng tuyệt vời nhất. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Xuân Đề 420 tiếp hay phụ kiện chất nâng tầm mọi trải nghiệm của bạn.